Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về bệnh cườm nước. Thường chúng ta vẫn thường phân biệt cườm nước và cườm khô. Thực ra thì đây là hai căn bệnh nó có cái cơ chế gây bệnh khác nhau. Đối với diện chẩn thì cho dù là cườm nước hay cườm khô thì cái cách chữa trị nó cũng không khác nhau là mấy. Tuy nhiên để cho các bạn tiện theo dõi trong cái việc chữa trị thì hôm nay mình sẽ chỉ giới thiệu về cách chữa cườm nước. Cườm nước hay còn gọi là tăng nhãn áp, Tây y vẫn gọi là bệnh glaucom hay thiên đầu thống. Thì áp lực trong mắt của chúng ta luôn được duy trì và cân bằng bởi một cái thể dịch gọi là thủy dịch. Vì một lý do nào đó như là bị cận thị nè, bị huyết áp hoặc là bị một cái sự tắc nghẽn nào đó hoặc là do tuổi tác thì cái lượng dịch này nó tăng lên hoặc là nó không thể thoát ra ngoài thì nó gây ra tăng nhãn áp. Và bên cạnh cái việc mà nó có thể làm ảnh hưởng đến thị giác thì nó hoàn toàn có thể gây ra nguy hiểm, vì vậy mà chúng ta không thể xem thường. Trường hợp mà bị cườm nước thì chúng ta sẽ thấy nhức đầu, nhức mắt, bị chảy nước mắt sống, mắt bị mờ, bị đỏ. Chúng ta thậm chí có thể thấy bảy sắc cầu vồng. Và một cái điều quan trọng nữa là cái đồng tử mắt. Chúng ta nhìn kỹ sẽ thấy đồng tử mắt giãn nở. Giãn nở đến một cái lúc nguy hiểm, nó có thể gây ra mù mắt là vì vậy. Đối với trẻ em thì khi mà bị cườm nước nó sẽ rất là sợ ánh sáng, nó hay nheo mắt, nó cũng chảy nước mắt sống và cái thị lực của nó giảm sút rõ rệt. Vì vậy mà chúng ta phải tích cực trong việc chữa trị. Để bắt đầu việc chữa trị thì hôm nay mình muốn nhắc với các bạn về một cái dạng thuật, đó chính là cào đầu. Thì mỗi ngày khi mà chúng ta làm 12 động tác xoa mặt vào buổi sáng thì các bạn đều có cái động tác cào đầu. Các bạn dùng 10 đầu ngón tay này, các bạn cào từ trước ra sau, phải không? Hoặc là các bạn có thể dùng cây cào này, các bạn cào đầu từ trước ra sau, hoặc là các bạn dùng lược bình thường, hoặc là nếu có cái lược mini này thì quá tốt, các bạn cào từ trước ra sau. Mà chúng ta không cào ít đâu, chúng ta cào 100, 200 cái, 300 cái. Các bạn cào nhiều như vậy nó còn có tác dụng giúp chữa rụng tóc, bạc tóc. Sau đó chúng ta sẽ làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Mình đã chia sẻ rất nhiều lần rồi, cho nên hôm nay mình không chia sẻ lại cái dạng thuật này nữa. Các bạn hãy tìm xem video giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết để thực hiện tốt hơn. Sau đó chúng ta sẽ dùng cây lăn để lăn vào mắt trước khi bấm bồ huyệt. Các bạn có thể dùng cây lăn có hai đầu như thế này, một đầu âm và một đầu dương. Chúng ta lăn cái đầu đinh nè. Chúng ta nhớ là lăn đứng chứ chúng ta không lăn ngang như thế này. Chúng ta lăn đứng. Chúng ta lăn vào cả hai mắt luôn. Và chúng ta lăn 3 vòng. Các bạn lăn 3 vòng. Sau đó chúng ta trở qua đầu đinh, đầu gai. Chúng ta lăn cũng 3 vòng như vậy. Các bạn lăn. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ huyệt. Trước hết là bộ huyệt giảm tiết dịch, gồm các huyệt không, bên trái, bên phải, 16, bên trái, bên phải, huyệt 61, bên trái, bên phải, huyệt 287 nằm ở chân lỗ mũi, bên trái, bên phải. Mình lấy cái cây que giò này để cho các bạn dễ theo dõi. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ huyệt tiêu bú, gồm các huyệt 41, chân mũi kéo ngang qua, mé ngoài tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên phải. Huyệt 143 nằm ở dưới chóp mũi. Huyệt 127 ở hõm môi dưới. Huyệt 19 nằm ở dưới chân lỗ mũi. Huyệt 37 trung điểm của đường cong cánh mũi kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên trái. Và cuối cùng là huyệt 38 nằm ở trên cái đường đi ngang qua nhân trung và nếp nhăn má miệng bên trái, bên phải.
Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị. Đây là một bộ huyệt tương đối là dài, nhưng các bạn đừng quá lo, bởi vì hầu hết nó là những cái huyệt ở xung quanh mắt và nó phản chiếu về mắt, cho nên chúng ta cũng không quá khó nhớ. Trước hết là huyệt 324. Từ ngay đuôi mắt chúng ta kéo lên đến nằm ở trên chân mày bên trái, bên phải. Huyệt 131 nằm ở ngay mé ngoài của đuôi mắt nè, bên trái, bên phải. Huyệt 73 giữa tròng đen con mắt kéo xuống và nằm trên cái bờ xương hốc mắt. Các bạn nhớ nhìn thẳng vào kiến để lấy cho chính xác. Bên trái, bên phải. Huyệt 41. Huyệt 437 nó là huyệt đối xứng với huyệt 41, tức là từ chân mũi kéo ngang qua mé ngoài tròng đen con mắt kéo xuống ở bên trái. Huyệt 235 nằm ở hõm môi dưới, nó nằm ở dưới huyệt 127. Huyệt 184 thì ở hai bên của sống mũi, chúng ta sẽ có ngay cái hõm xương hốc mũi nè. Chúng ta dùng que giò đưa vào, đó chính là huyệt 184 bên trái. Bên phải, huyệt 195 nằm ở cái đường đi ngang qua 1/4 mé dưới của trán và sát với mí tóc trán. Bên trái, bên phải. Huyệt 34 từ ngay đầu chân mày chết lên, bên trái, bên phải. Huyệt 197 từ ngay đầu mày kéo thẳng lên đến đường đi ngang qua giữa trán, bên trái, bên phải. Huyệt 16 nằm ở chân của lỗ tai mé trên, bên trái, bên phải. Huyệt 421 từ ngay đầu mắt kéo thẳng lên, nằm ngang với huyệt 197, bên trái, bên phải. Huyệt 422 từ ngay mé trong tròng đen con mắt kéo lên đến đường đi ngang qua giữa trán, tức là nằm ngang với huyệt 421, bên trái, bên phải. Cả ba huyệt 422, 421 và 197 nằm ngang với nhau và nó đều là những cái huyệt phản chiếu về mắt. Các bạn đừng quá lo là không bấm chính xác, bởi vì những cái huyệt ngang ở ngay vị trí này thì nó đều là phản chiếu của mắt. Khi chúng ta mà ra được cái điểm đau thì nó sẽ rất là hiệu quả. Sau khi mà bấm bộ huyệt xong, mình cũng muốn nhắc với các bạn là chúng ta sẽ dùng cái đầu que giò cắm vào dầu cù là, và chúng ta dùng kỹ thuật hoặc là dây 30 vòng hoặc là ấn nhúng 3 cái. Chúng ta làm 3 lần kết khoảng. Sau đó chúng ta sẽ tác động vào, dùng cái que giò và chúng ta tác động vào những cái vùng đồng ứng. Chúng ta có cái đồng ứng ở con mắt. Các bạn thấy trên cái đồ hình phản chiếu, đây cũng là vị trí của mắt. Chúng ta gạch vào vị trí này. Rồi chúng ta cũng tác động vào vị trí của mắt, ngay cái mắt lóng thứ nhất của ngón tay giữa nè. Rồi chúng ta tác động vào ở ngay chân của ngón giữa, đây cũng là vùng phản chiếu của mắt. Rồi các bạn cũng dùng cái lăn, các bạn lăn. Chúng ta cũng tác động vào ở bàn chân, cũng có con mắt ở dưới bàn chân như vậy. Chúng ta cũng dây ấn vuốt lăn. Rồi sau đó chúng ta tác động vào con mắt đối xứng. Thì ở trước là con mắt, ở sau cũng là con mắt. Chúng ta dùng cái que giò, chúng ta dây, gạch, xem có điểm đau hay không. Nếu có điểm đau thì mừng quá rồi, chúng ta sẽ tác động vào. Rồi chúng ta cũng tác động vào cái vùng
ở cổ gáy nè, cũng có 2 con mắt luôn. Chúng ta tác động vào. Rồi chúng ta cũng tác động vào 2 con mắt ở sau lưng. Sau đó chúng ta sẽ dùng hơ, dùng ngải cứu chúng ta hơ vào những cái vùng phản chiếu cũng như là đồng ứng. Và trước hết là chúng ta hơ trực tiếp vào mắt nè. Sau đó chúng ta hơ vào phản chiếu của 2 con mắt ở trên trán. Rồi chúng ta cũng hơ vào cái phản chiếu. Hồi nãy mình quên nói với các bạn là chúng ta gạch và lăn vào cái vùng xung quanh của miệng, bởi vì cái miệng cũng là phản chiếu của con mắt. Chúng ta cũng dây gạch và lăn, rồi bây giờ chúng ta hơ vào xung quanh miệng. Nơi nào mà bắt đau và bắt nóng đó chính là cái điểm mà chúng ta cần giải quyết. Thường ngay vị trí này nó sẽ rất nóng. Các bạn hơ vào. Rồi chúng ta hơ vào bàn tay cũng vào những vị trí phản chiếu và đồng ứng đó. Đây, chúng ta hơ vào vùng này, rồi vùng này, rồi bàn chân cũng vậy. Rồi chúng ta hơ vào vùng cổ gáy nè, rồi vùng lưng nè. Cứ vào những cái vị trí phản chiếu đồng ứng của mắt chúng ta tác động. Và thậm chí chúng ta cũng có thể dây ấn vuốt lăn hơ vào cái vùng mắt cá. Mắt cũng là đồng với mắt. Mắt cá, tay và mắt cá chân, chúng ta đều có thể tác động. Thì chỉ đơn giản như vậy thôi. Mình hy vọng là các bạn sẽ áp dụng thành công những cái chia sẻ của mình. Trước khi dứt lời, con xin cảm ơn Thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.